Hôm nay chúng ta sẽ lặn thật sâu vào một ranh giới vô cùng mong manh, nơi giao thoa giữa tâm lý học pháp y và những vụ án hình sự có thật. Chào mừng mọi người đến với bài phân tích tài liệu lần này. Chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ các hồ sơ y khoa và pháp y để xem một tình yêu cuồng nhiệt có thể biến thành một bi kịch chết người như thế nào. Chuẩn bị tinh thần nhé, vì những gì chúng ta sắp khám phá về tâm trí con người thực sự rất ám ảnh. Có bao giờ mọi người tự hỏi, làm thế nào mà một tình yêu định mệnh lại kết thúc bằng sự rình rập và án mạng không? Khoa học nói rằng, não bộ chúng ta có thể đánh giá một khuôn mặt chỉ trong chưa đầy 200 mili-giây, nhanh như chớp mắt. Nhưng làm sao mà một bộ não đang đắm chìm trong tình yêu sâu đậm lại có thể lật mặt, chuyển sang trạng thái thù hận đến mức đoạt mạng người khác cũng trong chớp mắt như vậy? Câu trả lời nằm ở một cơ chế sinh tồn bị lỗi, một sự quá tải cảm xúc mà giới tâm lý học đã phải đau đầu nghiên cứu suốt hàng thập kỷ qua. Phần 1. Tình yêu hay ám ảnh? Sự khởi đầu của một chu kỳ độc hại. Mọi người biết không, hầu hết các mối quan hệ dính líu đến những rối loạn tâm lý nghiêm trọng đều bắt đầu y hệt như một câu chuyện cổ tích vậy. Nó cực kỳ mãnh liệt, choáng ngợp và mang lại một sự kết nối sâu sắc đến khó tin. Nhưng ngay dưới bề mặt lấp lánh đó, chiếc bể đỡ hoàn hảo bắt đầu nứt toác. Sự gắn kết ngọt ngào nhanh chóng biến thành một sự phụ thuộc vô cùng độc hại. Và nguyên nhân cốt lõi làm vỡ chiếc bể đỡ đó thường nằm ở một chẩn đoán lâm sàng mang tên Borderline Personality Disorder. Vậy Borderline Personality Disorder là gì? Đây là một rối loạn nhân cách nhóm B, đặc trưng bởi sự bất ổn bám rễ sâu trong các mối quan hệ, hình ảnh bản thân bị bóp méo, cảm xúc biến động cực kỳ dữ dội và quan trọng nhất, một nỗi sợ hãi tột cùng về việc bị bỏ rơi. Không, đây hoàn toàn không phải là những hành vi dỗi hờn bình thường đâu. Các tài liệu y khoa khẳng định đây thực sự là một sự phá vỡ tận gốc rễ trong khả năng điều chỉnh cảm xúc, biến mọi tương tác giữa người với người thành một chuyến tàu lượn siêu tốc, không có đài an toàn. Phần 2. Tâm lý học của splitting, cơ chế phòng vệ chết người. Vậy động cơ thực sự thúc đẩy sự biến động cảm xúc khôn lường này là gì? Đó chính là một nỗi kinh hoàng đến tê liệt về việc bị bỏ rơi. Khi một người mắc Borderline Personality Disorder cảm thấy tình yêu của họ đang bị đe dọa, bộ não của họ sẽ ngay lập tức bị ép phải đưa ra các phản ứng sinh tồn cực đoan nhất. Và đó là lúc hiện tượng splitting xuất hiện. Theo các nhà phân tâm học, splitting là một cơ chế phòng vệ tâm lý mà ở đó, não bộ hoàn toàn không thể chứa chấp những suy nghĩ mâu thuẫn cùng một lúc. Nghĩa là sao? Nghĩa là họ nhìn nhận một người hoặc là hoàn hảo 100% hoặc là hiện thân của quỷ dữ, hoàn toàn không có vùng xám. Hãy hình dung splitting giống như một công tắc đèn bật tắt, chứ không phải là nút vặn điều chỉnh độ sáng. Không có trạng thái kiểu hơi bực mình hay khá yêu, chỉ có sự tôn thờ tuyệt đối hoặc sự căm ghét tột cùng. Và đáng sợ thay, cái công tắc đó có thể bị lật ngược chỉ trong một buổi chiều. Sự dao động khốc liệt giữa lý tưởng hóa và hạ thấp giá trị diễn ra nhanh đến chóng mặt. Ở một thái cực, chúng ta có đấng cứu thế, người duy nhất trên đời thấu hiểu họ, mang lại sự an toàn tuyệt đối. Nhưng, cạch một cái, khi trạng thái splitting xảy ra, thái cực lập tức đảo chiều. Đấng cứu thế giây trước, giây sau đã biến thành kẻ phản bội. Đột nhiên, người đó trở nên tàn nhẫn, trở thành một mối đe dọa thực sự, và toàn bộ những ký ức về lòng tốt trong quá khứ bị xóa sạch không tì vết. Và mọi người biết điều đáng sợ nhất là gì không? Các báo cáo lâm sàng cho thấy, đôi khi chỉ một tin nhắn trả lời chậm hay một giọng điệu hơi khác bình thường một chút thôi, cũng đã đủ để kích hoạt sự chuyển đổi bạo lực từ sự tôn thờ sang sự ghê tởm tuyệt đối rồi. Phần 3. Vụ án Jodi Arias, Overkill, khi cơn thịnh nộ bùng nổ. Để hiểu cơ chế này có thể tàn phá khủng khiếp đến mức nào ngoài đời thực, chúng ta hãy nhìn vào một vụ án lịch sử. Vụ án Jodi Arias nổi tiếng chính là một ví dụ pháp y kinh điển. Nó cho thấy chính xác điều gì sẽ xảy ra khi các đặc điểm của Borderline Personality Disorder leo thang thành bạo lực thảm khốc do ghen tuông. Tin tôi đi, đây không chỉ là một vụ án mạng đơn thuần, mà là một minh chứng đẫm máu cho việc mất hoàn toàn quyền kiểm soát cảm xúc. Trong phiên tòa, một cuộc chiến nảy lửa giữa các chuyên gia tâm lý đã nổ ra. Phiếu bào chữa thì lập luận rằng Jodi Arias mắc Post-Traumatic Stress Disorder, tức là rối loạn căng thẳng sau sang chấn, hành động tự vệ do bị lạm dụng, và mọi thứ xảy ra trong một màn sương mù ký ức. Nhưng, bác sĩ Janine DeMarte của phe công tố đã phản bác hoàn toàn điều đó. Bà chẩn đoán Arias mắc Borderline Personality Disorder ở mức độ cực kỳ nghiêm trọng. Bác sĩ DeMarte chỉ rõ rằng động cơ thực sự ở đây chính là sự ghen tuông, nỗi sợ bị từ chối, và hành động mạng tính toán này xuất phát từ sự tức giận tột độ khi hung thủ bị đẩy xuống khỏi vị trí đấng cứu thế. Và chính tại điểm này, chúng ta bắt buộc phải nhắc đến khái niệm overkill. Các tài liệu pháp y định nghĩa overkill là hiện tượng mà số lượng và mức độ nghiêm trọng của các vết thương vượt rất xa mức cần thiết để gây tử vong. Đây chính là biểu hiện thể chất cuối cùng, đỉnh điểm nhất của hiện tượng splitting. Kẻ sát nhân lúc này không chỉ đơn thuần là muốn tước đoạt mạng sống nữa, họ liên tục tấn công để đảm bảo sự hủy diệt hoàn toàn, triệt để của kẻ từng là đấng cứu thế, nay đã biến thành kẻ phản bội. Nó phơi bày một cơn thịnh nộ cảm xúc bùng nổ không thể nào kiểm soát nổi. Nạn nhân trong vụ án này, Travis Alexander,
đã phải gánh chịu một con số thực sự ám ảnh, 30, gần 30 nhát dao, cộng thêm một vết cắt chí mạng và một phát súng. Con số 30 lạnh lẽo này truyền tải trọn vẹn sự khủng khiếp của hiện tượng overkill. Chúng ta thậm chí không cần phải nhìn thấy những hình ảnh hiện trường đẫm máu để hiểu được mức độ thù hận cũng như sự tàn phá kinh hoàng về mặt tâm lý đằng sau những đòn tấn công cuồng loạn đó. Và các nghiên cứu tội phạm học cũng củng cố mạnh mẽ kết luận này. Báo cáo pháp y về Homicides and Overkilling đã chỉ ra một con số đáng kinh ngạc. Gần 39% các trường hợp overkill bắt nguồn từ động cơ đam mê. Nghĩa là sao? Nghĩa là đây không phải là một sự cố ý đoạt mạng được tính toán lạnh lùng, mà là một sự thôi thúc giết người không thể kiềm chế. Nó sinh ra từ một cơn thịnh nộ ái kỳ sâu sắc, khi mà nỗi sợ hãi bị bỏ rơi biến dạng thành một sự trừng phạt cực kỳ tàn bạo. Phần 4. Cách rời đi an toàn, thoát khỏi chu kỳ. Với tất cả những rủi ro khủng khiếp đó, câu hỏi đặt ra là làm thế nào để thoát ra một cách an toàn? Sự thật là, việc cố gắng rời bỏ một người mắc Borderline Personality Disorder ở mức độ cực đoan là một hành động đi trên dây, cực kỳ nguy hiểm. Tại sao? Vì nó kích hoạt đúng vào điểm huyệt chí mạng của họ, nỗi sợ bị bỏ rơi. Hơn nữa, rào cản lớn nhất níu kéo nạn nhân ở lại thường là thứ gọi là trauma bond hay liên kết chấn thương. Sự củng cố ngắt quáng, kiểu như việc liên tục thay đổi giữa sự ngọt ngào, ấm áp tột đỉnh với sự ruồng bỏ lạnh nhạt tàn nhẫn. Nó tạo ra một liên kết thần kinh giống hệt như nghiện ngập vậy. Đó chính là lý do giải thích tại sao nạn nhân thường quay đi quay lại với những đối tác độc hại. Hệ thần kinh của họ đã bị huấn luyện để khao khát và chờ đợi phần thưởng tiếp theo, không khác gì một người nghiện đánh bạc cả. Thế nên, để phá vỡ chu kỳ này mà không kích hoạt một thảm kịch, các chuyên gia đã vạch ra 4 bước mang tính sóng còn. Bước 1. Nhận thức sự thật. Chúng ta cần phải lùi lại và nhìn nhận mô hình độc hại này một cách thực sự khách quan. Bước 2. Lập kế hoạch an toàn. Cái này cực kỳ quan trọng, đặc biệt là an toàn thể chất. Phải chuẩn bị sẵn một nơi an toàn để đi và thông báo cho mạng lưới hỗ trợ của mình. Bước 3. Giao tiếp rõ ràng. Không đổ lỗi, nhưng phải cực kỳ dứt khoát. Và cuối cùng, bước 4. Thiết lập các ranh giới vững chắc như bàn thạch sau khi chia tay. Và hãy nhớ, tìm kiếm sự hỗ trợ từ các chuyên gia tâm lý trong giai đoạn này là điều kiện tiên quyết, không thể thiếu. Vậy khi khoảnh khắc đó đến, khoảnh khắc phải đối mặt và nói lời chia tay, điểm mấu chốt là gì? Các tài liệu đưa ra những quy tắc sinh tồn cực kỳ rõ ràng thế này. Thứ nhất, tuyệt đối không đóng vai đấng cửu thế. Thứ hai, không cố gắng tranh cãi về mặt thực tế hay logic với họ, vì thực tế của họ lúc đó đang bị chi phối hoàn toàn bởi cảm xúc rồi. Thay vào đó, quy tắc thứ ba, hãy sử dụng sự xác nhận cảm xúc. Ví dụ như nói, tôi hiểu tại sao quyết định này lại gây ra sự tổn thương. Thứ tư, phải giữ bình tĩnh tuyệt đối. Và cuối cùng, tránh thái độ phòng thủ. Bất kỳ một sự phản kháng hay phòng thủ nào từ phía chúng ta cũng sẽ bị não bộ họ dích thành một cuộc tấn công, và boom, hiện tượng splitting sẽ bị kích hoạt một cách mất kiểm soát. Để khép lại bài phân tích hôm nay, có một trích dẫn rất sâu sắc từ một chuyên gia lâm sàng thế này. Thay đổi không phải là biến thành một người khác, mà là cuối cùng cũng cho cảm xúc không gian để thở mà không để chúng cầm lái. Chúng ta đã cùng nhau chứng kiến sức mạnh tàn phá kinh hoàng của những cảm xúc không được kiểm soát và hiểu được tại sao việc thiết lập các ranh giới tâm lý lại mang tính sống còn đến vậy. Thử nghĩ xem, nếu sự sống còn phụ thuộc vào việc ai đang cầm vô lăng cuộc đời, chúng ta sẽ để cho cảm xúc hỗn loạn quyết định hay chính lý trí tĩnh táo của mình? Chắc hẳn mọi người đã có câu trả lời. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng bài giải mã tài liệu này. Hẹn gặp lại trong những chủ đề ám ảnh và hấp dẫn tiếp theo nhé!